Xin kính chào quý vị và các bạn, mình đến từ Đại Lý Đồ Chơi. Hôm nay mình xin giới thiệu cho các bạn sản phẩm máy bay Quad M6. Quad M6 là dòng máy bay cỡ lớn dễ chơi. Đặc điểm nổi bật của dòng M6 là thân máy bay mỗi chiều dài 31,5 cm nên rất dễ điều chỉnh. Cấu tạo của cánh và thân máy bay rất chắc chắn nên mang lại nhiều cảm giác yên tâm khi điều khiển. Do việc tinh chỉnh dễ dàng nên có thể chơi M6 trong nhà hoặc ngoài sân, đồng thời cũng chơi được tại các sân lớn hoặc cả cánh đồng. Máy bay có bánh răng nối giữa trục động cơ và cánh nên đảm bảo chuyển động chính xác hơn. Máy bay được làm từ chất liệu nhựa ABS cực bền, máy bay phù hợp với lứa tuổi 14+. Thời gian sạc máy bay khoảng 90 phút. Thời gian bay liên tục khoảng 7 đến 10 phút. Khoảng cách điều khiển là 50 m. M6. Dòng sản phẩm có thể lắp camera quay 360 độ, chuyển trên 6 chục lên rồi. M6 phù hợp với các bạn từ 14 tuổi trở lên. Trong bộ sản phẩm bao gồm một máy bay Quad M6, giá đỡ, một điều khiển từ xa, một sạc pin, hai cánh phụ, một tô vít và cuối cùng là một sách hướng dẫn sử dụng. Công tắc bật nguồn. Điều khiển sử dụng 6 pin con thỏ. Công tắc bật nguồn điều khiển. Cần gạt bên trái giúp bạn tăng, giảm, tiến, lùi. Gạt bên phải giúp bạn lên, xuống, rẽ trái, rẽ phải. Nút tay bên trái có biểu tượng đèn, giúp bạn bật đèn. Chụp ảnh, quay video, cân chỉnh độ cân bằng khi sử dụng. Chị ơi, nhưng mà nó bây giờ nó nhiều đấy, chị lại cho em đấy ạ. Thì em bây giờ nó cần lắm đấy ạ. Tức là lần này là cái mẫu gần nhất của chị thì nó chuẩn hơn ấy. Vâng, chị gửi cho em ạ.
Đấy.